lớn quá trời luôn. Mấy tháng rồi mới được trời mưa đó bà con. Hôm nay mưa mát quá chừng luôn, mừng dễ sợ. Ở đây trời mà nắng nóng thế hả là nắng dữ lắm luôn á. Ở tại vì đường nhựa nè, cho nên á, khi mà nắng á, nó hắt nắng lên á, ôi chịu không nổi luôn á. Hôm nay trời mưa được cái mát mừng ghê luôn, mấy tháng rồi không được mưa. Cây cối nó héo queo hết trơn. Trời mưa nè, thèm ra tắm mưa quá à. Có một mình buồn quá. Phải có ai đông đông bạn bè rủ tắm mưa vui. Nhớ hồi nhỏ trời mưa là hay đi tắm mưa.